Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay chúng tôi xin mời các bạn cùng đến một trung tâm tiêm vaccine ngừa Covid-19 dành riêng cho người nước ngoài. Ở Moscow, hiện có hàng nghìn cơ sở tiêm chủng vaccine dành cho người Nga. Trong đó có 2 trung tâm chỉ dành riêng cho người nước ngoài, đó là tại chợ Sadovod và sân vận động Luniki. Trong đó địa điểm tại Luniki là lớn nhất. Mời các bạn chúng ta cùng khám phá và vào tiêm nhé. Tại trung tâm tiêm chủng Luniki, theo thị trưởng Moscow, ông Sergei Sobyanin nói, tại đây hiện đang vận hành với công suất 4.000 người ngày, trong trường hợp mở rộng, có thể phục vụ cho 15.000 người ngày, là trung tâm tiêm chủng lớn nhất thế giới. Tất cả công dân nước ngoài có giấy tờ đều có thể tự đến đây để tiêm mà không cần đăng ký trước, với số tiền phải chi trả là 1.300 rup, tương đương 20 đô la tức gần 500.000 đồng tiền Việt Nam. Hiện nay, tại Nga đang lưu hành 2 loại vaccine, đó là Sputnik V và Sputnik Light. Tuy nhiên, theo quy định mới nhất của Nga, thì tất cả những ai có giấy tờ hợp pháp và có thẻ bảo hiểm y tế thì được phép tiêm Sputnik V, loại 2 mũi cách nhau 21 ngày, số còn lại vào người nước ngoài thì chỉ được tiêm loại Sputnik Light, loại 1 mũi. Vậy thì sự khác biệt của 2 loại vaccine này là thế nào? Về tác dụng của 2 loại vaccine là như nhau, nhưng Sputnik V tiêm 2 mũi cho thời gian kháng virus kéo dài tới 1,5 năm, còn vaccine Sputnik Light có thành phần chính là mũi 1 của vaccine Sputnik V, cho nên thời gian kháng virus ngắn hơn, chỉ có tác dụng trong 6 tháng. Vì vậy sau 6 tháng, để đảm bảo an toàn cần phải đi tiêm lần nữa. Đây là quang cảnh sân vận động Luniki, được sử dụng làm trung tâm tiêm chủng, và phía dưới sân đây là phòng chờ, nghỉ ngơi và có thể xin tờ khai để tự khai các thông tin cá nhân. Chúng ta cùng tiến vào nhé. Để có thể phục vụ nhiều người xếp hàng thì mọi người phải xếp hàng và đi theo hàng rào rích rắc để vào trung tâm. Để vào đến đây thì mọi người phải đi qua 2 lần cửa an ninh để đảm bảo không ai được phép mang vũ khí vào trung tâm. Sau khi qua cửa an ninh cuối cùng thì được các cô gái Nga là tình nguyện viên đón tiếp ngay. Họ hỏi mình có biết tiếng Nga không và có mang đủ giấy tờ cần thiết không. Tôi đã có xin được một tờ mẫu nên đã điền sẵn ở nhà để đến tiêm cho nhanh, đỡ phải xếp hàng, nên đã hỏi cô tình nguyện viên chỗ nộp tiền ở đâu để vào tiêm. Nhưng cô hướng dẫn viên không đồng ý, yêu cầu được kiểm tra lại. Và gọi loa xem có ai đang rảnh thì sẵn sàng trợ giúp cho tôi, và có người đã giơ tay nhận trợ giúp. Hóa ra là tờ khai của tôi khai ở nhà là không đúng mẫu ở đây. Họ đã yêu cầu tôi cung cấp hộ chiếu và tờ khai đăng ký hộ khẩu để họ điền giúp. Vậy là chẳng cần phải sử dụng tiếng Nga gì cả. Họ đã làm cho mình tất cả, làm rất nhiệt tình, không hề phàn nàn hay cáu giận. Đây là toàn bộ quang cảnh phòng đăng ký, có rất nhiều bàn đăng ký và hầu như bàn nào cũng đều có nhân viên trợ giúp. Ngoài ra còn có rất nhiều nhân viên khác sẵn sàng trợ giúp bất cứ điều gì. Như các bạn thấy, chỉ có người nước ngoài, nhưng đa số đều là dân thuộc các nước SNG cũ. Họ cần phải có giấy chứng nhận tiêm chủng thì mới được phép lao động. Vậy là xong, đã khai xong, cô hướng dẫn viên còn dẫn mình ra tận chỗ xếp hàng để vào tiêm. Đây là cửa thứ 2 để nộp tiền vào tiêm. Tôi sẽ có một video ngắn mô tả diễn biến cơ thể của chính tôi sau khi tiêm xem thế nào. Mời các bạn đón xem nhé.
Tôi cần phải nộp 1.300 rút tương đương 20 đô la. Пока я занята. У меня другой пока человек. Đã nộp tiền xong, tiếp tục xếp hàng để qua một cửa nữa, rồi mới được vào bàn tiêm. Như các bạn thấy mọi người xếp hàng rất trật tự, không ồn ào và không chen lấn xô đẩy. Hôm nay, có rất nhiều phóng viên nhà báo tới quay phim. Tiếp theo mình đã đến cửa thứ 3, tại đây mình lại phải xuất trình hộ chiếu và tờ khai đăng ký hộ khẩu. Họ viết cho mình tờ giấy chứng nhận tiêm chủng luôn. Nếu ai trốn tiêm, chắc giả vờ đi toilet để trốn từ đây chắc là được. Nhưng chẳng thấy ai trốn cả, vì có cái tờ giấy này, vẫn chưa chứng minh được là đã tiêm chủng, vì tờ giấy này có thể làm giả được. Vậy nên phải đến bàn cuối cùng, họ mới hoàn chỉnh thủ tục và đưa thông tin của mình lên mạng Internet, và từ đó mình mới nhận được mã số QR code. Mã số này là do hệ thống máy tính của thành phố cấp tự động cho những ai đã tiêm. Mã số này không thể làm giả được. Tất cả những ai có mã số QR code mới được phép đi làm, mới được đến các quán ăn trong thành phố Moscow. Như các bạn đã biết, thế hệ trẻ người Nga hiện nay rất ít và rất ít biết nấu và nấu ăn tại nhà. Tất cả là ăn trên đường phố hoặc ship về nhà. Vì vậy không được đến quán ăn là cực hình của người dân hiện nay. Lại tiếp tục xếp hàng chờ vào bàn cuối cùng để tiêm. Đây chỉ là một trong 5 phòng tiêm như thế này. Mỗi phòng tiêm có khoảng 20 bàn tiêm để đảm bảo cho mọi người được tiêm nhanh nhất. Anh phóng viên có dáng vẻ người châu Á, đang yêu cầu được tác nghiệp trong lúc anh y tá tiêm. Проходите, пожалуйста. Спасибо. Здравствуйте. Tại đây, họ lại kiểm tra hộ chiếu và tờ khai đăng ký hộ khẩu. Họ ghi vào sổ và vào dữ liệu trực tiếp trên máy tính. Акт регистрация. Регистрация. А патент есть? Нет, не работает. Перевод нужен. Нет, не надо, мы молодец. Будем заносить. Пойдемте? Сюда. Cô y tá gọi mình lại tiêm luôn. Хорошо. Thì tiêm, chắc là mấy chục năm rồi bây giờ mới tiêm. Nhưng cô y tá trẻ xinh quá, mà tay bận nên không thể giơ máy nên chụp hình được. Lại có cả mấy anh phóng viên chờ chụp hình mình nữa chứ. Rồi, xong rồi, cô y tá tiêm rất ngọt nên không hề thấy đau gì cả. Lại vào bàn ngồi chờ đăng ký thông tin, họ yêu cầu cung cấp cả số điện thoại của mình nữa. Mình đã hỏi khi nào thì nhận được mã số QR code, thì họ nói đợi một chút. Вот это, да? Нет. Это самый, да? А кто вас опять? Шифровка. Вообще все. Ну вот. Да, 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 да. Да, да, да. Да, все правильно. QR-код как работает? Вам зайдет смс-ка. Посмотрите телефон. Телефон Cô ấy есть. nói đã xong thủ tục, mình có thể về. Mình hỏi lại khi nào thì nhận được mã số QR code. Cô ấy nói bạn hãy xem trong điện thoại. Mình mở ra, đây rồi có đường link báo nhận mã số QR code. Vậy
Vậy là xong, mình có thể ra về. Từ lúc mình đặt chân đến đây, cho đến lúc tiêm xong chưa đầy 40 phút, thật quá nhanh ngoài sức tưởng tượng. Lúc ở nhà mình cứ nghĩ phải hết cả ngày, nên phải nạp đầy năng lượng. Nhưng quả là quá thừa, vì chỉ chưa đầy 1 tiếng là tiêm xong, và trong đây có cả quầy phục vụ ăn nhanh. Trong lúc dịch bệnh đang nguy hiểm trên toàn thế giới, mà thành phố Moscow đã tổ chức một trung tâm tiêm chủng hoành tráng ngoài sức tưởng tượng. Điều đặc biệt ca ngợi là thái độ phục vụ của các cô gái hướng dẫn viên rất nhã nhặn, tận tình không hề cáu gắt hay làm cho xong việc. Cảm ơn nước Nga, cảm ơn ngài Putin đã cho chúng tôi cơ hội mà nếu như ở nước khác chúng tôi khó mà có được. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Xin chúc cho tất cả các bạn bình an và sớm được tiêm chủng vaccine để đảm bảo an toàn cho bản thân và gia đình. Tôi sẽ có một video ngắn mô tả diễn biến cơ thể của chính tôi sau khi tiêm xem thế nào. Mời các bạn đón xem nhé. Đây là kết quả nhận được sau khi tiêm, một tờ giấy chứng nhận đã tiêm, tin nhắn trên điện thoại có đường link để nhận mã QR code. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.